Mãi mới thấy đánh nhau ở Trung Quốc một lần. Hai cô gái rất là xinh xắn đang nhảy múa ở trên. Có nhiều bạn trẻ Trung mặc trang điểm đẹp chưa? Đó, nhìn các bạn ở Trung Quốc người ta mặc này. Đó. Họ rất thích kiểu anime như này. Ăn một cái này là quá ok. Nó không quá ngọt đâu. Hào chưa? Đó. Ngon chưa? Thì Linh đã hỏi những cái người bạn của mình sống tại Trung Quốc lâu năm này, và cả những người Trung Quốc là họ có biết về cái chấm điểm công dân này ở Trung Quốc không. Đó, trước khi đi thì cho quý vị khán giả cùng xem đây là phòng ở của khách sạn mà Linh thuê trong những ngày tại Vũ Hán. Đó, đây chỉ là một cái phòng gọi là rất là bé thôi. Được cái là nó nằm ngay trung tâm của thành phố Vũ Hán này, gần với con đường phố đi bộ Giang Hán, chỉ cách khoảng mấy chục mét thôi. Đó, một cái phòng nó gần như là có thể nói là chỉ có một cái chỗ để mình có thể nằm, cũng như là một cái bàn ghế để mình ngồi ăn uống hay là làm việc gì đó. Đó. Còn đây là cái phòng tắm, phòng vệ sinh thì nó cũng có đầy đủ các thứ này đấy, tuy nhiên là nó hơi nhỏ một chút thôi. Đó, phòng này là 86 tệ mọi người nhé. Đây là những cái ngày mà những ngày thường trong tuần. Đó, những ngày thường trong tuần, và nó đang giảm giá thôi, chứ còn bình thường là nó cũng đắt hơn đấy, ít nhất là cũng phải 130 mấy, 140 mấy tệ. Đó. Mặc dù là phòng nhỏ thôi nhưng mà điều khiển những cái này thì nó đều có gọi là tự động cả. Ví dụ như là mình rèm này chẳng hạn. Đó, rèm này chẳng hạn thì mình chỉ cần ấn một nút cái là nó sẽ tự kéo. Còn đây là cái điều hòa hai chiều. Tóm lại là Linh đi một mình cho nên là mình sẽ phải ưu tiên những cái khách sạn nào, những cái địa điểm nào lưu trú mà nó, thứ nhất là nó cũng phải rẻ, thứ hai là nó sạch sẽ và được đánh giá tốt. Đó, rất là quan trọng cái đó, chứ không phải là cứ rẻ là thuê đâu. Đó, thì tối hôm qua Linh đã ở đây rồi. Đó, cho nên là bây giờ chăn màn nó mới như này đây. Nó cũng hơi hơi luộm thuộm một tí, mong quý vị khán giả thông cảm. Còn bây giờ thì Linh sẽ ra ngoài và quay quang cảnh đời sống của Vũ Hán này vào buổi tối. Mời quý vị khán giả sẽ cùng đi cùng Linh ra ngoài thôi. Để lên trên với cái phòng này thì chúng ta sẽ lên tầng 2 của cái ngôi nhà này. Ở Trung Quốc thì họ hay thuê những cái chung cư, xong rồi thì thuê cả một cái mặt sàn chung cư ấy. Sau đó thì họ sẽ làm chỉnh sửa để phục vụ cho làm khách sạn. Và đây, thưa quý vị khán giả, đây là khi mà mình bước ra khỏi cửa đấy của khách sạn là nó đến với một con phố như thế này. Đây là một con phố cũng rất là nổi bật tại thành phố Vũ Hán, nằm sát với phố đi bộ Giang Hán. Tuy nhiên là còn cách đó cũng khoảng tầm 50 cho đến 100 mét nữa. Thì con phố này là một con phố có thể nói là phố thời trang giá rẻ mọi người nhé. Và quần áo hay là những cái phụ kiện thời trang ở đây thì Linh thấy rằng là đa số là nó phù hợp với những người trẻ. Giá thành nó rất là rẻ thôi. Đó. 99 tệ cho một cái áo nó dày như thế này luôn. Áo rất là dày nhé mọi người ơi. 99 tệ là coi như là cũng khoảng 390.000 rồi. Khoảng 380, 390. Con phố này khi mà chúng ta có thể đứng ở trên cao và chụp hình ấy, dọc theo một cái con đường ấy, thì nó đẹp lắm. Và ban ngày ấy, thì ở đây ấy, là một cái nơi mà thứ nhất là con đường đi lại, thứ hai là một cái nơi để xe ô tô chật kín luôn. Sáng nay thì Linh khi mà ra ngoài thì mình đã bắt gặp cái cảnh tượng đó. Đó. Hai bên là hai dãy chung cư luôn. Bên này còn có 79 tệ. 79 tệ một cái. Mọi người cứ nhân khoảng 4.000 đi, nhân cho nó dễ. Thì 79, 80 thì coi như là khoảng 300, 320 một cái. Còn người trẻ thôi. Tất
Đây là một cửa hàng về giày dép tất này. Đó. Phụ kiện này. Quần áo cũng rất là đẹp nhé. Ui, đây nó còn fake cả Adidas này. Đẹp lắm. 100 bao nhiêu tệ? 129 tệ à? Wow, thế thì rẻ đấy. Hôm trước Linh mua một cái áo kiểu như này. Cái áo kiểu như này nhưng mà đắt hơn nhiều. Mà không ngờ là đây có thể là mua với cái giá rẻ như vậy. Mình cứ đi một vòng đã. Đồ nữ này. Chủ yếu là sẽ là giày dép quần áo mọi người ạ. Cả dọc một con đường như thế này luôn thì phải. Hay là trên kia thì có đồ ăn nhỉ? Đây là làm neo làm móng đây. Khoai. Linh này cũng chưa ăn tối đâu. Lát nữa thì quay một lúc xong rồi thì mình sẽ đến một cái cửa hàng ăn nào đó mọi người nhé. Thơm quá, khoai nướng ở đây thơm thật đấy. Có 2 người bán khoai đi qua cái là người thấy quá thơm đi. Có nhiều bạn trẻ trung này, mặc trang điểm này, đẹp chưa? Nó không chỉ đơn giản là mấy con đường thẳng như thế đâu, mà ở những cái ngóc ngách khác của những cái tòa nhà này thì nó đều đang bày những cái gian hàng như này rất là nhiều luôn. Rẻ lắm ấy, mà quần áo đẹp lắm mọi người ạ. Nếu mà các bạn nào, nhất là các bạn trẻ mà đến với Vũ Hán mà muốn mua đồ thì Linh nghĩ rằng là con đường này hợp lý đấy. So sánh giá so với những cái chỗ bên ngoài kia là Linh thấy rẻ hơn nhiều đấy. Đó. Toàn người trẻ thôi. Đây là một cửa hàng về mũ cũng như là túi xách. Wow, đẹp nhá. Tóm lại là Linh nghĩ rằng là đây là một con đường bán hàng fake. Hàng fake nhưng mà đẹp như hàng xịn. Chúng ta sẽ bước theo cái con đường này. Sau đó thì Linh nghĩ rằng là nó sẽ nối dài đến phố đi bộ Giang Hán, con phố đi bộ mà nổi tiếng bậc nhất của thành phố này, và cũng là phố đi bộ có chiều dài là dài nhất trong những cái phố đi bộ ở Trung Quốc, với chiều dài là lên đến 1.600 m. Bên này bán cái gì đây? Trông hay. Như kiểu là cào vé, đúng rồi, cào xổ số. Cào xổ số. Tất 15 tệ 3 đôi. Áo này 159 tệ. Đẹp chưa? $159 một cái áo. Khi mà chúng ta quy đổi ra tiền Việt thì đôi khi là chúng ta thấy rằng là nó vẫn đắt, đúng không? Nhưng mà nếu mà giả sử mà mình là người Trung Quốc và một cái áo 159.000 đi chẳng hạn, hay là có những cái 79.000, 39.000 thì Linh nghĩ rằng là con số này thì được chứ, đúng không? Đông quá, bước ra đây thì mới thấy là nó đông như thế nào. Ban ngày đi lại là hiếm khi mà thấy nhiều người trẻ như này lắm. Đến cả người thôi còn ít thấy, chứ đừng nói là người trẻ. Ban ngày là người ta đi làm, đi học, hoặc là người ta ở dưới cái tàu điện ngầm hết.
Còn ban đêm khi mà những ánh đèn lung linh được bật lên ấy, thì mọi người mới bắt đầu đổ dồn ra ngoài, thì mới thấy gọi là những con đường nó tấp nập như thế này thôi. Đó, như trong tập trước thì quý vị khán giả có thể thấy rằng là Linh đã đi loanh quanh rồi, nhưng mà rất ít người ở trên đường luôn. Đó, còn ví dụ như đây là những cái trụ camera ở trên đường phố này, thì Trung Quốc thì có cái lượng camera là nó phải nói là quá là nhiều đi, và người ta đã tính trung bình rồi là cứ hai camera thì sẽ giám sát một công dân Trung Quốc. Đó. Và gần đây thì cái câu chuyện về chấm điểm công dân nó một lần nữa lại trở nên là rất là sốt sắng ở trên truyền thông của Việt Nam chúng ta, đúng không? Bởi vì là có những cái dự thảo gì đó về cái việc chấm điểm công dân này. Thì trước đây Linh cũng đã làm một video về chấm điểm công dân tại Trung Quốc. Đó, thì Linh đã hỏi những cái người bạn của mình sống tại Trung Quốc lâu năm này, và cả những người Trung Quốc là họ có biết về cái chấm điểm công dân này ở Trung Quốc không. Nhưng mà gần như là họ đều không biết. Đó, và họ đã gọi là cho Linh xem một cái loại chấm điểm khác, nhưng mà đó là chấm điểm tín dụng trên một cái ứng dụng thanh toán của Trung Quốc thôi. Đó là ứng dụng Alipay, một trong hai ứng dụng phổ biến tại Trung Quốc. Nhưng mà vấn đề là cái ứng dụng đó là ứng dụng tư nhân mọi người nhé, chứ không phải là ứng dụng của nhà nước. Đó, họ sẽ dựa trên cái số điểm tín dụng ở trên ứng dụng đó để quyết định rất là nhiều thứ. Ví dụ như là khi mà hai người muốn tiến tới với nhau ấy, thì các cô gái thường hỏi chàng trai là về số điểm tín dụng của chàng trai này là ở mức nào. Nếu mà ví dụ từ 600 điểm hay là 650 điểm trở lên gì đó thì là vẫn là cái mức gọi là uy tín, đảm bảo rằng là cái người này uy tín này. Đó, cho nên là có thể là tiến tới gọi là tìm hiểu mối quan hệ nó lâu dài hơn. Đó, bởi vì là mỗi người ban đầu thì sẽ có 1.000 điểm, nhưng mà dựa trên cái việc là những cái hoạt động thường ngày này, hay là những cái gì đó mà liên quan đến tín dụng cá nhân của người đó, thì cái số điểm đó sẽ bị cộng trừ. Đó, nhưng mà vấn đề là đây là điểm của tư nhân mọi người nhé, của một ứng dụng tư nhân. Đó, còn khi mà Linh hỏi về điểm công dân của Trung Quốc, giống như mọi người vẫn đang nghĩ, thì họ đều lắc đầu. Đó, thì bản thân Linh cũng không quá là dám chắc chắn về cái này nữa. Bởi vì là mình thấy là báo chí hay là truyền thông thì đang nói về cái này rất là nhiều, nhưng mà người Trung Quốc thì họ lại lắc đầu. Đó, cho nên là mình cũng không dám gọi là bàn luận quá là nhiều đâu. Đây rồi, thưa quý vị khán giả. Đó, những quầy bán hàng khi mà buổi tối đến là nó trở nên đông như thế này đây. Một ngày không phải cuối tuần nhưng mà đó, rất đông. Và chúng ta đang đi vào một nơi gọi là phố đi bộ Gia Hán. Đó, thì Linh đã đi từ ngóc ngách nào đó rồi, chứ không phải là xuất phát từ cái cổng của nó. Một con đường rất là dài đấy mọi người. Hàng quán thì rất là nhiều. Có lẽ đây là một cái cửa hàng bán đồ đặc trưng của Vũ Hán này. Và đây là sản phẩm có lẽ là liên quan đến mì. Bởi vì ở Vũ Hán thì nổi tiếng với cái món mì trộn khô. Đó, và có lẽ là Linh sẽ đi tìm ăn cái món đó thôi, sớm thôi. Hy vọng là lát nữa sẽ thấy luôn. Chỉ cần ra đến đây thôi là nhìn quần áo ở trong các cửa hàng này là đắt hơn rất nhiều rồi đây. Đó, ví dụ đây là một cái áo là 299 tệ. Trông chả khác gì cái áo ở trong kia. Nói chung là những cái này thì nó là vấn đề về thương hiệu nữa. Một con husky đúng không? 2 con. Cho giao lưu văn hóa à? Giao lưu văn hóa văn nghệ à? Có một cái chỗ đứng của cảnh sát trông rất là buồn cười, trông lạ hoắc. Ở đây thì chúng ta lại thấy những cái thương hiệu lớn về thời trang rồi đây. Có Zara này, hay trên kia là có Adidas này.
Và đây có vẻ như là trung tâm của khu phố chưa thì cũng chưa rõ nữa. Nhưng mà thấy có một quảng trường rộng rộng như thế này. Thời tiết nó cũng không quá là lạnh đâu mọi người ạ. Mát mẻ luôn đấy. Wow. Lúc nãy thì mình đã bước ở cái hướng ở phía bên trên kia rồi. Bên trên kia rồi. Đó, nhìn các bạn ở Trung Quốc người ta mặc này. Đó. Họ rất thích kiểu anime như này. Đây lại là một cái con đường mà bán hàng kiểu giá rẻ cho sinh viên đây. Kiểu thế. Đó, ngay giữa trung tâm luôn. Thì trên này chúng ta sẽ thấy là ở những cái căn chung cư vẫn có người ở nhá. Trên này này, đó. Chứ không chỉ đơn giản là chỗ này là bán hàng hóa đâu. Có mỗi cái mặt góc này là có Adidas thuê để bán hàng thôi. Hay kể cả bên này thì cũng như thế. Cái tòa nhà bên này thì cũng thế. Một con đường dài tới 1,6 cây số là phố đi bộ. Thưa quý vị khán giả, chỗ này mọi người có thấy đông người không? Và mọi người đều đang ngẩng đầu lên để nhìn một cái gì đó rất là ấn tượng luôn. Đây, thưa quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng nhau xem. Đó. Hai cô gái rất là xinh xắn đang nhảy múa ở trên. Và đây là một cửa hàng bán vàng mọi người nhé. Một cửa hàng bán vàng và rất là hay luôn. Đây là cái cách truyền thông của cửa hàng vàng này. Đó. Họ sẽ thuê những cô gái xinh xắn và đứng nhảy múa ở trên những cái chỗ trên cao. Và mặc những cái trang phục, thứ nhất là trang phục dân tộc này. Đó. Nhảy múa những cái bài hát theo trend đấy. Đó. Wow. Có cái anh shipper, anh phi vào trong này luôn. Đông người thế. Ban ngày thì không hiểu là chạy đi đâu hết. Vẫn có người. Vẫn có người hát rong. Nhưng mà họ sẽ có cả cái mã WeChat ở trên nữa. Đó. Ở đây thanh toán là gần như là toàn sử dụng tiền thẻ thôi, tiền thanh toán là tiền trên app thôi, cho nên là ai cũng có một cái app, dù là ăn xin hay như thế nào đó thì cũng cần phải có app thì mới thanh toán được. Tiền mặt thì vẫn chấp nhận nhưng mà người ta ít sử dụng lắm. Lúc nãy em bước ở bên kia thì đã thấy một cửa hàng vàng rồi, mà sang bên này lại thấy thêm này. Cửa hàng này còn to nữa cửa hàng kia cơ. Nhưng mà chưa thấy ai ra nhảy. À đây rồi. Wow. Còn các bạn xinh gái thôi. Trang phục cũng rất là đẹp. Chúng ta sẽ xem bạn nữ này sẽ nhảy múa bài gì nào. Có một cái vị trí đứng ở giữa rồi. Đó, nhảy múa rất là đẹp mắt luôn. Và bên dưới thì đây, người ta đang vào xem vàng, mua vàng ở bên trong này. Đó, rất đông luôn đấy. Cái vàng này thì mình chưa review được.
chưa có tiền để đi mua vàng để review. Vậy nên là chúng ta sẽ lại tiếp tục đi bộ. Mini Soland, trong này toàn là gấu bông đây. Hóa ra ở đây là có rất nhiều cửa hàng vàng chứ không chỉ là một hai cái cửa hàng vừa rồi đâu. Đến đây thì Linh lại thấy một cửa hàng vàng khác đây. Một cái tuyến phố cũng không phải là quá là dài đâu, bước có mấy trăm mét là một cửa hàng. Đó, bên này mấy bạn đang đung đưa ở trên kìa, chưa nhảy gì cả, đang đung đưa thôi, đang lắc qua lắc lại thôi. Bước đến đây thì những âm thanh nó nhỏ hơn thì có vẻ là yên tĩnh hơn được một tí. Đó. Chủ yếu là người dân người ta tập trung đi bộ ở cái khu trên kia là chính, là nhiều. Sạch sẽ và đẹp lắm. Đây có lẽ là một cái tòa nhà biểu tượng của trung tâm thành phố đây. Đó. Quý vị khán giả hãy nhìn này, cả một cái khu vực rộng lớn như này luôn. Đó. Nhưng mà có thấy một tí rác nào đâu. Mình sẽ quay sang cả bên này nữa. Đó. Rất là sạch sẽ luôn đấy. Bây giờ mình bước đi đâu được nhỉ? Khi mà đi ra ngoài cái chỗ kia thì đã là con đường rồi. Con đường giao thông đi lại rồi. Linh mới vào trong cái cửa hàng Xiaomi để mua một cái sạc dự phòng. Đó. Nếu mà quý vị khán giả không biết ấy, khi mà sang Trung Quốc ấy, là họ mới cập nhật thêm là cần phải có cái mã như này này ở trên cái sạc dự phòng của mình ấy, thì mới được đem qua sân bay mọi người nhé. Đi ga tàu ấy, tàu điện ngầm ấy, thì không cần đâu. Hoặc là tàu cao tốc thì không sao đâu. Nhưng mà nếu mà đi máy bay ấy, là cần nhất thiết là phải có cái logo này thì mới được đem lên máy bay. Còn không là phải bỏ để lại ở gọi là sân bay luôn đấy mọi người ạ. Ở Trung Quốc ấy thì thực ra là nếu không có sạc dự phòng thì quý vị khán giả đi đường ấy gặp những cái trụ như này này thì mình có thể là quét mã để lấy sạc. Nhưng mà điều kiện là mình phải có cái WeChat, có Mẩy Thoán hoặc là có Alipay thì mình mới quét được. Họ rất là phát triển về mấy cái kiểu sạc dự phòng công cộng như thế này. Phố xá đẹp quá. Wow. Dọc đường này bán những gian hàng ăn, đồ ăn, đồ uống. Xiên nướng, thịt nướng. Mãi mới thấy đánh nhau ở Trung Quốc một lần. Chủ quán cãi nhau với không biết là cãi nhau với ai nữa, cãi nhau với một nhóm thanh niên. Không biết là vì lý do gì nữa. Nóng rồi đấy. Đấy. Ông này nóng rồi đấy. Không biết là vì cái lý do gì nhưng mà cãi nhau với chủ quán ở bên này đây.
đang cố gắng can lắm đây. Đó. Đi Trung Quốc phải 2 năm rồi thì lần đầu mình mới thấy là có gọi là cãi nhau, xô xát nhau lớn như thế này. Đứng hóng chuyện một tí nhưng mà câu chuyện nó cũng chỉ dừng ở đây thôi. Các bạn gái xinh chưa? Đấy, vẫn đang cố cãi nhau ở trong. Nhưng mà thôi, chúng ta lại đi tiếp thôi. Ở đây mình thấy một cái quán mì trông khá hay, nhiều bạn trẻ đang ăn. Mình sẽ chọn một món đi. Như nào? Đó, có những món thấp nhất là 15 tệ đây. Cao thì cũng chỉ 25 tệ thôi. Không biết là nên ăn cái nào nữa. Mì trộn khô. Dầu rửa can miền mà. Mà mấy hiểu. À thế là không có cái món mì đặc trưng của thành phố này. Đó, nhưng mà Linh cũng sẽ chọn một cái món nào đó ở đây đi. Tại vì mình cũng đang rất là đói rồi. Chưa cơ. Chưa. 18 tệ. 18 tệ. Khoảng đây rồi, để Linh phải thanh toán trước đã. Đây, thanh toán 1 chạm. Không cần chạm luôn. Đó, 18 tệ mọi người ạ. Đấy. Thưa quý vị, đây là món mì tối nay của Linh đây. Còn không biết nó tên gọi là gì cơ. Thấy người ta ngồi ăn là mình cũng vào mua thôi. Bát mì này có giá là 18 tệ. Thì nói chung là nó khoảng 70.000. Đó. Mình cứ tưởng tượng nó là 18.000 thôi. Thì nó sẽ rẻ. Chứ còn mà nhân quy đổi ra tiền Việt Nam cái là thấy đắt ngay. Sợi mì này rất là mềm. Ăn mềm nhưng mà cay quá. Lúc nãy mình quên là không bảo người ta giảm cái ớt đi. Rất là cay luôn. Nhưng mà mì này ăn hợp này. Có mỗi mì với tiết và lạc thôi mà đắt. Ngon đấy, cái nước dùng này cũng ngon. Chỉ có điều là hơi cay thôi. Bước ra một con đường ở bên ngoài khu phố đi bộ. À, đây là một cái nơi chơi trò chơi, bắn bóng bay. Wow, trông như gấu bông ấy. Ở đây ăn này còn ngon này. Ui, lâu lắm rồi mới thấy. Như nào? À. Tôi sở chén ý cơ. 4 tệ một cái. Ok. Đó, ăn này thì lâu lắm rồi là Linh mới thấy cái món ăn này đấy. Mình đi Trung Quốc thì cũng là lần đầu mình thấy luôn. À đây, cái bánh mà bánh ở Quế Lâm Linh ăn đây, bánh quế hoa đây. Đó. Ngon đấy. Xe. Đây rồi thưa quý vị, đó lâu lắm rồi mình mới được ăn lại cái món bánh này. Hy vọng là nó ngon.
Tại vì ngày xưa á, là có một lần là sang Trung Quốc mới đi Vân Nam ấy, đó Linh thấy cái hồ lô này, lúc đó là chưa ăn bao giờ, thử mua cái ăn không ăn được luôn, nó quá ngọt. Đúng là hương vị ngày xưa rồi, quá là ngon luôn. Còn đang nóng cho nên là lại càng ngon. Ăn một cái này là quá ok, nó không quá ngọt đâu. Hảo chưa? Một quán mì, lại là một cái món mì khác. Wow, trông những nước dùng kìa. Thế giới ẩm thực, thiên đường ẩm thực. Wow, sang bên này nhìn giật mình luôn. Quán này là gì? Nó là những cái món hình như là mì hải sản. Đúng rồi, mì hải sản mọi người. Trông hay ghê á. Đi thêm một vòng mọi người nhé. Đấy, trông hay ghê. Cái này là chân giò. Chân giò, quả hành tây, quả hành này to thế. Lại làm mì nhưng mà không có chỗ ngồi. Đã phun bàn rồi. Đây là bánh mọi người. Bánh nhưng mà nhân là nhân hoa quả. Có vẻ hay đấy. Nhân hoa quả. Ở đây thì Linh thấy có ví dụ như là có xoài, có thanh long này, hay là có nho chẳng hạn, dâu tây nữa. Trông ngon ghê á. 12 tệ một cái. Đây thì nó có các mức giá, ví dụ như là 12 tệ này, hay là 15 tệ, hay là 18 tệ chẳng hạn. Ý cơ. Ý dạng. Ý dạng. Ý dạng thôi. Ok ok. Linh cũng gọi một cái đây. 12 tệ. 12 tệ là khoảng bao nhiêu tiền? Xem nào. Khoảng 35-36 nghìn. Đây. Xuôi biên. Chị ấy hỏi Linh là muốn ăn nhân dâu tây không hay gì đó. Nên cái xuôi biên này. Đó, Linh bảo chị cứ tùy ý làm thôi. Sữa yuan. Ok ok. Chưa cơ. Chưa cơ. Đó. Ngon chưa? Sugar. Ok. Giống như là sô cô la ấy.
谢谢。啊，你需要。这个叫什么啊，老板？这个叫洛基鸡麻糍，洛基鸡麻糍。啊，OK。很火的。啊，我不外国。谢谢，谢谢. Đó thưa quý vị, cái bánh mà nhân hoa quả của Linh đây. Ở bên ngoài á, nó là một cái lớp sô cô la đây này, đó, đen đen này, đó. Cái vỏ bánh này rất là mềm luôn. Mình cứ nghĩ là nó sẽ dẻo dẻo giống như kiểu bánh dày ấy, nhưng mà không phải đâu. Hóa ra cái lớp vỏ bánh bên ngoài nó rất là mềm. Ăn một cái là nó tan luôn trong miệng luôn. Cũng lạ lạ, ngon chứ. Mỗi tội ăn này thì nó Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi là những hình ảnh mà Linh quay tại phố đi bộ Giang Hán cũng như là một vài những con đường khác gần với khu phố đi bộ này. Nó nằm trong trung tâm của thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc và cũng là thủ phủ của miền Trung đất nước này. Đó. Thì trong những ngày tới thì Linh sẽ lại quay thêm những nội dung khác liên quan đến đời sống và du lịch tại thành phố Vũ Hán. Hy vọng rằng là quý vị khán giả sẽ tiếp tục ủng hộ Linh trong những video sắp tới này. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.